Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Truyện Tranh. Hôm nay Truyện Tranh xin giới thiệu các bạn bộ truyện tranh cực kỳ hay, Cuộc sống hoang đảo của tôi và các cô gái. Vù. Wow wow. Hot boy Cao Thần Vũ của trường ta sắp tỏ tình với hot girl Diệp Nâm rồi. Nâm Nâm, làm bạn gái của tớ nhé. Đồng ý đi, đồng ý đi. Cao Thần Vũ không chỉ đẹp trai mà còn rất giỏi. Nghe nói đã nhận được thông báo trúng tuyển của 3 tập đoàn lớn: Baidu, Alibaba và Tencent. Nữ thần Diệp Nâm của chúng ta cũng đâu thua kém. Người đẹp, âm thanh ngọt ngào, đa tài đa nghệ, đã được tập đoàn hoàn cầu quốc tế cao cấp thế giới chọn rồi. Hot boy với hot guy, hai người này đúng là Jack và Rossi trên con tàu Titanic thời hiện đại mà biết ăn nói sao. Vậy nếu thực sự là Titanic thì chúng ta đều phải trôi nổi trên mặt biển này hết. Ồn ào, huyên náo. Bây giờ tôi phải về nhà thôi. Lần sau chúng ta tụ tập tiếp. Ây, duỗi người, chương trình của Đức Gia thú vị thật, xem bao nhiêu lần cũng không chán. Tách. Tiếng sét và tiếng sóng rào và bắt đầu mưa. Du thuyền đi vào vùng có bão. Các vị quan khách xin hãy nhanh chóng rời khỏi bom tàu. Các bạn ơi, chạy mau đi vào khoang tàu đi. Cơn bão này sao lại đến nhanh vậy? Khốn thật, ai vừa bảo tàu Titanic gì đó vậy? Vị trí hiện tại không kịp về khoang tàu rồi. Cộp. Hoàn thành kết nối hệ thống, nhận được quà tặng dành cho người mới. Xin hỏi có muốn mở ra không? Người chơi đã hôn mê, quà tặng tạm thời giữ lại. Vù. Đây là mình vẫn còn sống. Xem ra là nhờ có chiếc phao này nên mình mới không chôn thây ở dưới đáy biển. Vắt chiếc khăn. Trên đảo không tìm thấy vết tích của con người. Nếu không đoán sai, đây có lẽ là một hòn đảo hoang. Thường thì sau khi xảy ra tai nạn trên biển, từ lúc cứu trợ đến lúc kết thúc ít nhất phải mất 1 ngày. Sau khi thống kê xác định số người bị mất tích mới phái đội cứu hộ đi tìm kiếm. Nếu không có gì bất trắc, trong vòng 5 ngày đội tìm kiếm cứu nạn sẽ có thể tìm được đến đây. Nếu nói như vậy, trong tình huống xấu nhất, mình ít nhất phải kiên trì được 6 ngày trên đảo này mới có thể chờ đến lúc đội cứu hộ đến. Có điều, trên đảo này có ít cây dừa, dựa vào số dừa rơi rụng, có lẽ mình sẽ trụ được hơn 1 tuần.
Lúc trước khi đang mê Đức Gia, mình đã hứng chí mua một con dao y như vậy trước giờ mang theo bên người, nhưng chưa có dịp dùng đến. Không ngờ hôm nay lại có đất dụng võ. Soạt tiếng bổ dừa. Dừa già quá, nước dừa ít hơn trong tưởng tượng. Tình hình này phải bổ 5 quả mới có thể đảm bảo yêu cầu thiết yếu trong một ngày của cơ thể. Soạt. Nói ra thì trong lúc mình hôn mê, hình như có nghe được hệ thống gì đó. Người chơi đã tỉnh, xin hỏi có muốn mở quà tặng cho người chơi mới không? Phụt. Hụi, đây là cái gì? Hình chiếu lập thể hả? Nhấn vào quà tặng cho người chơi mới. Chúc mừng, người chơi đã nhận được bách khoa toàn thư các loại thực phẩm vật thường gặp và bách khoa toàn thư các loại động vật thường gặp. Soạt. Đang đùa với mình sao? Quà tặng cho người chơi mới là 2 quyển sách. Ai lại có hứng đọc sách trên đảo hoang chứ? Nếu như hệ thống game mới mà như vậy thì chắc chắn sẽ đi đời ngay khi vừa ra mắt. Bắt đầu phát vật phẩm quà tặng. Chiêu. Người chơi thành công tiếp nhận quà tặng dành cho người mới. Hả? Mình bị ảo giác chăng? Cảm thấy trong não hình như có thêm rất nhiều kiến thức kỳ quái. Quả dừa. Họ cau dừa thuộc loại thực vật, thân cây cao to, đơn trục, cao từ 15 đến 30 mét, thân tráng kiện, lá đơn xẻ, thùy lông chim một lần, gốc to, thường có đám rễ nhỏ, cuống lá cứng cáp, cụm hoa mọc ra từ nách lá, quả non hình cầu hoặc gần như hình cầu, trong quả có chứa phôi nhũ. Tuyệt lắm, thì ra sách mà hệ thống tặng cho có thể chuyển trực tiếp vào đầu mình, đúng là trợ thủ đắc lực mà. Nghĩa nào trên đảo này còn có người khác? Soạt. Đó là hột gai Diệp Lâm của trường mình. Khè. Rắn hoa quả thuộc họ rắn, là loại rắn kích cỡ vừa và nhỏ, có chứa chất độc nhẹ, đầu hình trứng, mép tròn, cổ phân biệt rõ ràng, thân thô tròn trịa, sinh sống xung quanh vùng núi, ao hồ, ruộng đồng, khe suối, thường thấy trong rừng. Cứu với. Khè. Phập. Vung. Bốp. Đánh rắn phải đánh 7 tấc không chết cũng thằng phế. Anh là mặc quần áo vào đã. Anh nhắm mắt lại đi, không được nhìn trộm. Mình vốn định vào rừng cởi quần áo ra phơi, không ngờ gặp phải chuyện này, thật là mất mặt quá. Người này chính trực thật, lúc nãy anh ta còn cứu mình. Nhưng mà mình không có chút hấp dẫn nào sao? Nhìn cũng không thèm nhìn, đi cũng thật dứt khoát. Lúc nãy thật cảm ơn anh,
Tôi tên Diệp Nâm, là sinh viên của Đại học Quảng Châu. Thần Tiên cũng là sinh viên của Đại học Quảng Châu. Anh cũng là người bị nạn sao? Thật tốt quá, cuối cùng tôi cũng tìm được người đồng hành rồi. Bốp bắt tay. Hu hu, sướng quá, lúc nãy sắp chết khát rồi, uống nhiều hơn cả mình. Phụ nữ đúng là làm bằng nước mà. Trên người cô có gì có thể liên hệ với bên ngoài không? Ví dụ như điện thoại, radio? Lắc đầu. Không có, lúc tôi sạt vào bờ biển, đồ đạc trên người đều mất hết. Quả nhiên giống y như mình. Nhưng không sao, lần này du thuyền xảy ra chuyện hàng nghìn người gặp nạn, chuyện lớn như thế, bên ngoài chắc chắn sẽ phái đội cứu hộ đến. Nắm chặt, chỉ cần hai người chúng ta cứ chờ ở đây thì sẽ có hy vọng. Một cô gái có thể giữ được sự lạc quan trong tình huống như thế này quả thật rất hiếm. Hy vọng tràn trề. Có điều hình như lạc quan hơi quá, cứu hộ không phải là chuyện của một ngày, một buổi có thể trụ được. Đến lúc họ đến không, đó mới là vấn đề. Lúc nãy vẫn là không nên làm mất hứng của cô ấy. Nói không chừng đội cứu hộ đã xuất phát rồi. Nhưng trước đó, vì để đề phòng chuyện bất chắc, tốt nhất chúng ta nên chuẩn bị nửa xua đuổi rắn và côn trùng để có thể qua đêm ở đây. Rắn và côn trùng. Đúng lắm, nhất định phải đốt lửa. Nhắc đến an toàn của bản thân thì cũng tích cực thật. Nhưng giờ chúng ta đốt lửa bằng cách nào? Nhẹ nào? Dùi gỗ để tạo lửa như trên tivi. Dùi gỗ tạo lửa cần có kỹ thuật nhất định. Loại tay mơ như chúng ta chỉ làm cả ngày cũng chưa chắc thành công. Vậy phải làm sao? Lát nữa chúng ta đi dọc bờ biển tìm xem có thể tìm thấy những thứ dùng được như bật lửa hay gì đó không. Chắc chắn sẽ có đồ vật trên du thuyền bị trôi giạt đến đây giống như chúng ta. Đúng vậy. Một tiếng sau, bờ biển này sạch quá, đi suốt cả tiếng rồi mà không tìm được gì. Diệp Nâm nói đúng, bờ biển này sạch sẽ một cách quá đáng. Lộ trình của du thuyền mừng lễ tốt nghiệp không quá xa đất liền, dù cho là hoang đảo thì cũng nên có những vật từ bên ngoài trôi giạt đến mới đúng. Nhưng trên bãi biển này, thoạt nhìn chỉ thấy cát và gỗ, không có bất cứ vết tích của con người từng sinh sống ở đây. Giống như hòn đảo này hoàn toàn tách biệt với thế giới bên ngoài. Nấp lánh. Lẽ nào chỉ có thể khoan gỗ để tạo lửa sao? Cứ tưởng là vật gì hay ho lắm, thì ra là một chai nhựa. Khoan đã, đừng vứt đi. Một cái chai nhựa thôi mà, có gì phải kích động như thế. Lát nữa thì cô sẽ biết. Thật tốt quá, có thứ này thì có thể tạo lửa rồi. Theo thống kê không trọn vẹn, trên thế giới mỗi năm bình quân xảy ra khoảng 200.000 vụ cháy rừng, trong đó phần lớn là do con người gây ra. Các vụ cháy tự nhiên chỉ chiếm 1%. Điều đáng nhắc đến đó là trong các vụ cháy rừng do con người gây ra, ngoài trừ do quản lý không nghiêm thì nguyên nhân gây cháy nhiều nhất chính là vứt chai nhựa lung tung, vô tình gây ra hỏa hoạn. Mà nguyên nhân là vì chai nhựa đựng nước
dưới một góc độ nào đó sẽ trở thành một kính núp, khiến các tia sáng tụ lại tạo thành lửa bén vào na khô, gây ra hỏa hoạn. Phừng. Lửa. Có lửa rồi. Anh nói xem đội cứu hộ phải mất bao lâu mới có thể tìm được chúng ta sẽ phải làm gì hay chết đói ở đây? Không còn thấy sự lạc quan của ban ngày nữa, ngược lại tinh thần có chút sa sút, là vì hôm nay đi tìm vật liệu nên bị đả kích. Lúc này điều quan trọng nhất là phải giữ được tâm thái tích cực. Nếu ý chí sa sút thì toai đời là cái chắc. Mình phải điều tiết tâm thái cho Diệp Lâm. Hôm nay cô cũng nói rồi, đội cứu nạn phải cần 3 ngày mới tìm được đến đây. Dù cho có chuyện gì cũng tuyệt đối không thể quá 1 tuần. Còn về thức ăn, hoàn toàn không cần lo lắng. Trên bãi biển này có rất nhiều cây dừa, có rất nhiều quả. Dù chỉ uống nước dừa thì chúng ta cũng có thể trụ được 1 tuần. Anh chắc chắn, tìm kiếm vô cùng chắc chắn. Dù cho là lời nói dối thì cũng phải an ủi. Tâm thái cho Diệp Lâm rồi tính tiếp. Anh lấy nó ra đi. Cô đoán xem. Soạt. Soạt. Anh đang làm gì vậy? Đừng nói là anh muốn nướng nó để ăn. Chúc mừng cô, trả lời đúng rồi. Vui không? Có thịt ăn nè. Diệp Lâm, tôi dù có chết đói cũng ở đây, chết đuối dưới biển cũng sẽ không ăn một miếng thịt rắn nào của anh đâu. Sâu lại, ở nơi hoang đảo thế này có cái ăn đã may mắn lắm rồi, vậy mà còn chê. Nói dứt khoát như thế, tôi không tin lát nữa cô có thể nhịn được. Thịt con rắn này ngoài giòn trong mềm, đúng là thật là mỹ vị. Ngoảnh mặt. Ngon quá, ngon quá, ngon quá đi mất. Hứ. Sao vậy? Tôi ăn, có ý kiến gì à? Không có, xin mời. Thơm không? Thơm quá. Cũng may có hệ thống có thể nhận biết đây là rắn hoa cỏ cổ đỏ, nếu không thì đêm nay em là nhịn đói rồi. Nhắc đến mới nhớ, hệ thống hôm nay đột nhiên đóng lại, cũng không biết khởi động bằng cách nào. Người chơi đã nhóm lửa nhận được 100 điểm tích lũy. Anh làm sao thế? Không có gì, có một con côn trùng rơi vào áo thôi. Lẽ nào hệ thống này chỉ có một mình thấy? Làm tôi giật cả mình, còn tưởng có nguy hiểm gì. Tuy hai người bọn mình giờ bị kẹt ở trên hòn đảo này, nhưng không biết khi nào sẽ được cứu. Lòng người khó lường. Mới tiếp xúc với Diệp Lâm có 1 ngày, cũng không biết cô ấy là người thế nào. Nếu đem chuyện trên người mình qua hệ thống nói cho Diệp Lâm biết, chưa biết chừng sẽ bị lộ ra bên ngoài. Đến lúc đó chỉ mình sẽ bị lôi đi thành từ sắt từng miếng để nghiên cứu. Không thể không đề phòng người khác. Chuyện có liên quan đến hệ thống tốt nhất đừng cho Diệp Lâm biết. Nếu Diệp Lâm đã không nhìn thấy hệ thống thì mình cũng không cần lén lút như vậy.
tít nhiệm vụ, người chơi đã nhóm được nửa nhận được 100 điểm tích lũy. Người chơi thông qua việc nỗ lực thu hoạch được vật phẩm để có thể sống sót lại trên đảo sẽ nhận được phần thưởng là điểm tích lũy. Điểm tích lũy nhận được có thể đổi được vật phẩm tương ứng trong cửa hàng của hệ thống. Gần giống với Game Online, không khó lắm nhỉ? Không khó hiểu lắm, chỉ là không biết 100 điểm tích lũy có thể đổi được vật gì trong cửa hàng. Cửa hàng bíp bíp. Hệ thống này dùng cảm ứng não bộ sao, khó trách hệ thống có thể xuất hiện và biến mất theo ý nghĩ của mình. Những vật phẩm này không có bất kỳ hướng dẫn nào sử dụng, nhưng dựa vào tên gọi có thể suy đoán ra công dụng của chúng. Soạt, đây là cái gì? Bách khoa toàn thư, các động vật, các động tác yêu dã ngoại. Tuy đã làm mờ nhưng không biết vì sao mình cứ cảm thấy quyển sách này rất lợi hại. Soạt, không đúng, có bản lĩnh đặt sách ở đó lại không có gan bỏ phần làm mờ đi bìa mà cũng không cho xem. Đây chắc chắn là thứ rác rưởi. Vù, giật mình. Chuyện gì vậy? Sao lại đột nhiên lạnh thế? Run rẩy. Không xong rồi. Run rẩy. Diệp Lâm, tỉnh lại đi, mau tỉnh lại đi. Nắc người cô ấy. Thân thể lạnh quá. Đáng chết là do thân thể quá mệt mỏi nên mức độ nhạy cảm với môi trường bên ngoài bị hạ xuống mức thấp nhất, do đó không thể thức tỉnh ngay lập tức. May quá Diệp Lâm không choáng do sốc nhiệt. Ai? Hốt hoảng. Anh muốn làm gì? Lui về sau. Cô đừng hiểu nhầm, tôi chỉ là... Vốn tôi còn tưởng anh là người chính trực, không ngờ anh lại là loại người như thế. Không phải, nhẽ nào cô không cảm thấy? Anh đừng hòng làm bậy, tuy ở đây chỉ có hai chúng ta. Xoay người bỏ đi. Không muốn bị chết cóng thì tôi khuyên cô qua đây sưởi ấm đi. Vù. Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm hoang đảo này quá lớn, thật không khoa học. Điều kỳ lạ là lộ trình của du thuyền là gần xích đạo, khí hậu ấm áp trên người của mình và Diệp Lâm cũng không mặc nhiều quần áo. Làm gì? Hiện giờ nhiệt độ quá thấp, e rằng chúng ta sẽ có nguy cơ chết cóng. Tôi đề nghị tốt nhất chúng ta nên ôm nhau để sưởi ấm, như thế mới có thể qua được đêm nay. Không được, nằm mơ cũng không được. Dù có nửa sưởi ấm nhưng tay chân mình đã gần như tê cóng hết cả rồi. Nghĩa nào phải thật sự ôm Tần Thiên mới có thể trụ được qua đêm nay, nhưng mình chưa từng thân mật với người khác giới nào như thế. Nếu không có Tần Thiên, hiện giờ đến cả nửa cũng không có. Kệ đi, đúng vậy. Anh nhắm mắt lại, không được nhìn. Cô cởi đồ ra làm gì?
trên tivi nam chính nữ chính vì tránh rét không phải đều phải cởi đồ sao? Không cần, thực sự không cần, trừ khi quần áo trên người rất nhiều làm ngăn cách nhiệt lượng lan ra truyền, lúc đó mới cần cởi đồ. Quần áo của chúng ta mỏng thế này hoàn toàn không cần thiết. Ồ, vậy tôi ôm cô nha. Phật. Ôm chặt. Ấm quá. Ào ào. Sáng hôm sau tiếng sóng vỗ. Tần Thiên, xem kìa, trời sáng rồi. Đẹp quá. Thủy triều rút xuống rồi, nhanh đi, đừng để cua mắc cạn quay về biển. Tần Thiên, mau đến cứu tôi, đau. Lấy đá đập nó. Bốp. Vù. Nhiều đồ biển thế này có thứ để làm bữa sáng rồi. Soạt. Ây, sao anh vứt hết vỏ cua vậy, trong đó còn không ít thịt cua mà. Thịt rắn tối qua không đủ no, bụng mình giờ đã trống trơn rồi. Vỏ cua ngon thế mà lại vứt đi, thật là phí của trời. Cô muốn ăn cũng được, nhưng lát nữa cô ăn ít cua thôi. Dựa vào cái gì chứ, trong đó có phân nửa là do tôi bắt được mà. Cua tinh hàn, ăn nhiều rất khó tiêu. Đặc biệt là màng trong vỏ của phần lớn là dạ dày của cua sẽ gây ra áp lực không đáng cho cơ thể. Thơm quá, nếu có thêm một ít gia vị thì tuyệt vời. Tối nay chúng ta không thể tiếp tục qua đêm trên bãi biển nữa, chúng ta phải vào rừng làm một cái nèo có thể tránh gió lạnh. Rừng, đúng. Nhiệt độ tối qua cô đã được trải nghiệm rồi. Nếu đêm nay cứ tiếp tục ở đây thì dù không chết cóng cũng tàn phế. Nhưng vì sao phải là trong rừng? Dựng nèo trên bãi biển không được sao? Trong rừng cây cối nhiều, vật tư phong phú. Khoan nói đến chuyện có đủ vật liệu để xây nèo, chúng ta còn có thể tìm được nhiều thứ để ăn. Được, thôi nghe anh đấy. Vậy chúng ta ăn xong sẽ xuất phát. Không, trước khi đi chúng ta phải chuẩn bị đầy đủ nước ngọt. Ngoài ra còn phải để lại tín hiệu cầu cứu, tránh đội cứu hộ bỏ lỡ hòn đảo này. Cây dừa này cao quá, có nguy hiểm lắm không? Hay cô leo đi? Tôi cũng đâu muốn leo lên đó đâu bà chị, nhưng trong trình độ uống nước của chị thì mấy trái dừa rụng trên đất sao đủ để đáp ứng nhu cầu của hai người chúng ta. Anh muốn làm gì? Đây là cách leo cây lúc trước tôi học được trên tivi, gọi là leo cây bằng dây. Nguyên lý của cách này là do lợi dụng nguyên lý thúc ép của dây thừng, khiến cho hai chân kẹp khép chặt lại trên thân cây, tăng tính ma sát. Đồng thời dây thừng giữa hai chân phải đủ bám vào thân cây để phòng trượt chân té ngã. Cây dừa này khó leo hơn tưởng tượng. Thân dừa rất trơn, tay cũng khó có lực, một khi không cẩn thận thì toi đời. Phù, tuy nhìn rất nguy hiểm nhưng cuối cùng
cũng an toàn nhau nên đó rồi. Diệp Nâm, cô tránh ra đi. Anh. Được. Phục phục. Dừa nhiều như vậy chắc cũng đủ rồi. Tốt quá rồi, nước trong những trái dừa tươi này nhiều gấp 3 lần dừa già. Cô ôm lấy quả dừa đó làm gì, không sợ nặng hả? Mau vứt đi. Vứt đi, nước ngọt quý báu như vậy, hơn nữa còn là do anh khó khăn lắm mới hái xuống được. Sao nói vứt là vứt được? Nói thế không sai, nhưng cô phải biết uống quá nhiều nước dừa dễ bị trên nôn dưới tháo lắm. Cô xác định muốn ở nơi rừng núi hoang vu này mạo hiểm đối đầu với rắn, giết chuột, bọ côn trùng để đi vệ sinh sao? Lúc trước khi xem chương trình của Đức Gia, cảm thấy cuộc sống nơi hoang dã rất thú vị. Cứ nghĩ tự mình trải nghiệm một lần thì hay biết mấy. Sao. Giờ mình chỉ muốn về phòng, nằm trên giường ngủ một giấc thật ngon. Cứ cảm thấy như khuất trong góc tối, nơi mình không nhìn thấy đang có vô số con mắt hung ác đang nhắm vào bọn mình. Tần Thiên, đưa nước cho tôi. Phù. Cho anh nè, không được áp môi vào uống. Anh đang tìm gì vậy? Vì sao lại hỏi thế? Trên đường đi, anh cứ thi thoảng nhìn mấy bụi cây thấp, dù cho là trên tên ngốc cũng biết anh đang tìm thứ gì đó. Còn nhớ con rắn mà cô gặp hôm qua không? Đương nhiên là nhớ. Con rắn đó tên là rắn hoa cổ đỏ. Nó thường sống trong nước ngọt, thi thoảng sẽ lên bờ săn mồi. Ý anh là gần đây có nguồn nước ngọt. Chúc mừng cô, đoán đúng rồi, tiếc là không có thưởng. Khu rừng này rộng thế, sao anh biết nước ở đâu? Anh đừng nói cho tôi biết. Anh nhờ vào vận may đó. Dựa vào vận may là không thể rồi. Cả đời này cũng không thể dựa vào vận may. Mình lại không được trang bị kỹ năng chịu đói như Đức Gia, chỉ có thể dựa vào kiến thức mới có thể miễn cưỡng tiếp tục sinh tồn trên đảo hoang này. Ở đây không phải là có một con đường sao? Đường. Nếu quan sát kỹ, cô sẽ phát hiện khóm cây bụi cỏ ở đó đều bị đứt đoạn. Hơn nữa, phương hướng đứt đoạn đồng nhất. Nếu tôi đoán không sai, đây là một con đường do thú tạo nên. À, tôi hiểu rồi, động vật cũng giống như người, cần bổ sung nước định kỳ. Con đường này rất có khả năng là do động vật đến nguồn nước để lại dấu vết. Không hổ là sinh viên đại học, vừa nói đã hiểu. Sao tôi cảm thấy như anh không hề khen tôi vậy? Sao có thể? Cô suy nghĩ nhiều quá đấy. Sao anh biết nhiều chuyện liên quan đến dã ngoại vậy? Anh là người yêu thích hoạt động ngoài trời à? Sao sạc? Cô cảm thấy tôi giống không? Nhẽ nào không phải. Cô có thể xem tôi như người yêu thích hoạt động ngoài trời, nhưng chưa được trải nghiệm thực tế. Cánh rừng này còn to hơn trong tưởng tượng nhiều.
Nếu trước buổi trưa không thể tìm thấy nguồn nước thì phải nhóm lửa ngay, nếu không sẽ nhỡ mất thời điểm tốt nhất để nhóm lửa. Sao vậy? Tần Thiên, anh có nghe thấy tiếng gì đó không? Âm thanh này nhẹ nào nà. Sang bên kia, bên này. Hả? Quả nhiên. Róc rách tiếng nước chảy. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Xin hẹn gặp lại các bạn ở một video tiếp theo của kênh Truyện Tranh. Xin chào.